nơi mạch nguồn thịnh vượng giao hòa sông nước, giữa nhịp đập phồn hoa lan tỏa hào quang, 23 viên kim cương độc bản đắt giá bậc nhất, hội tụ đặc quyền đỉnh cao cùng những trải nghiệm sống riêng tư, kiêu hãnh chất sống riêng vẹn tròn đẳng cấp. The Manhattan Glory hơn cả sự xa hoa. Tìm Manhattan, New York, biểu tượng thượng lưu của nước Mỹ, sầm uất, nhộn nhịp ngày lẫn đêm, nơi trái tim xanh Central Park ngự trị, tâm điểm trải nghiệm sinh thái, giải trí sôi động của hàng chục triệu du khách mỗi năm. Tới quận 9, phía đông thành phố Hồ Chí Minh, vùng đất phong thủy thịnh vượng đang vươn mình mạnh mẽ. Một trung tâm CBD mới đang thành hình mang tên Vinhomes Grand Park, quy mô 271 hectare. Nơi trái tim The Manhattan Glory, hội tụ chuỗi boutique villa, shop house, riverside villa. Phong cách đông dương đương đại, tinh tế, mang trong mình những nhịp đập không ngừng nghỉ. Đắm chìm trong nhịp đập thương mại của đại lộ mua sắm giải trí sầm uất. Đón trọn nhu cầu dịch vụ từ đại công viên 36 hectare. Với 15 công viên chủ đề độc đáo, điểm trải ngoại giải trí mới của hàng triệu công dân thành phố, tận hưởng nhịp đập sinh thái khoáng đạt bao quanh bởi mạch nguồn thịnh vượng của những dòng sông xanh mát, bắt trọn nhịp đập phồn hoa từ những trụ cột tiện ích hoàn hảo với trường liên cấp Vinschool, bệnh viện đa khoa quốc tế Vinmec, đại lộ ánh sáng Manhattan Glory, trung tâm thương mại Vincom Megamall, đại công viên Grand Park, bến thuyền Manhattan Glory sang trọng, kiến tạo chuẩn sống văn minh đẳng cấp, dẫn đầu nhịp đập tương lai với hệ thống quản lý vận hành thông minh, an ninh, an toàn tuyệt đối. The Manhattan Glory lan tỏa hào quang của sự thịnh vượng, của những trải nghiệm đẳng cấp tại trung tâm mới Sài Gòn. The Manhattan Glory, nơi hào quang lan tỏa. Tại tâm điểm quận 9 thành phố phía đông Sài Gòn, giữa nhịp đập phồn hoa của đại đô thị Vinhomes Grand Park, bên miền thiên nhiên lộng lẫy của công viên 36 hectare, một quần thể riêng tư biệt lập nơi mạch nguồn thịnh vượng của giao hòa sông nước, The Manhattan Glory. Quần thể những căn biệt thự trắng tuyệt mỹ, nằm trải mình an nhiên giữa miền xanh khoáng đạt riêng tư, nơi chủ nhân tinh hoa đánh dấu di sản của riêng mình. Với những căn biệt thự mang hơi thở đông dương đương đại, trang nhã, tinh tế đầy kiêu hãnh bên giao hòa sông nước. Nơi dẫn lối phồn hoa từ những đại lộ mua sắm, giải trí ấn tượng. Giá trị sống thăng hoa vượt trên mọi chuẩn mực, của những tiện ích thượng lưu đẳng cấp để nâng niu cảm xúc, nâng tầm trải nghiệm. Là đắm chìm trong những chiều hoàng hôn đầy xúc cảm nơi bến thuyền sang trọng, là lạc vào miền sông riêng tư trong thiên đường nhiệt đới của công viên Tropical Malibu hay công viên ven sông Manhattan Riverside. Nơi cộng đồng cư dân tinh hoa tận hưởng giây phút thư thái, gắn kết vẹn tròn với bộ sưu tập công viên chủ đề độc đáo. Là nuôi chiều giác quan bằng những trải nghiệm thư thái và thăng hoa cảm xúc với những nguồn cảm hứng bất tận, nơi khẳng định chất sống riêng và gắn kết cộng đồng tinh hoa giữa vẹn tròn tiện ích đẳng cấp, nơi lan tỏa niềm kiêu hãnh thượng lưu giữa tâm điểm phồn hoa phía đông Sài Gòn. The Manhattan Glory, nơi hào quang lan tỏa.